Quách Tĩnh và Hoàng Dung tưởng mọi chuyện đã xong sau khi gặp được Đoàn Hoàng gia, thế nhưng sự có mặt của họ làm Đoàn Hoàng gia hết phải dốc sức chữa bệnh, rồi lại bị chúng bà thế nên đám đàn em của ông ta bức xúc không chịu nổi. Bọn họ không nghe lời sư phụ bỏ qua mà cật lực đòi đăng xuất Hoàng Dung mới hả giận. Quách Tĩnh đối mặt kiếm chiêu lăng lệ thì biết không thể nhẹ tay được nữa. Anh ta nói Hoàng Dung lui ra sau, còn mình hai tay bắt chéo thổ mạnh kình lực ra hai lòng trường. Quách Tĩnh xoay tròn hai tay thổ ra kình lực trong Tiềm Long vật dụng, sức mạnh cường hoành vừa được Quách Tĩnh phát tiết lập tức đối động xung quanh, cây cối, bụi gai trong vòng 3 trượng lập tức bị nhổ bật gốc. Đối diện với lưới kiếm như mưa, cùng sự phối hợp tập kích của ba lão ngư Tiểu Canh, Quách Tĩnh lựa chọn phương án ngăn cản từ xa. Anh ta cứ thế dẫn động cây cối cỏ rác tạo thành một cái khiên lớn vây quanh hai người. Phương án này của Quách Tĩnh xem ra khá ổn, lưới kiếm của lão thư sinh lập tức bị phá, còn ba anh già ở bên dưới cũng chẳng thể nào tiếp cận. Lão thư sinh nhìn trường thế này thì rất kinh hãi, vì nếu bọn họ cứ cố quá thì ắt sẽ quá cố. Tình thế này phải có người làm chuyện rồ dại đột phá vào trong may ra mới có thể phá giải được. Nhưng lão thư sinh nhìn sang ba đồng bạn thì chẳng thấy họ có chút cửa nẻo gì. Ba người đó chỉ chạy qua chạy lại đánh cây cắt cỏ chứ một phân cũng không thể tiến thêm. Lão thư sinh nhìn thấy tình hình thì thầm tính toán sẽ tăng thêm áp lực, mục đích là để Quách Tĩnh mệt đến hụt hơi mà phải xin hàng. Lão thư sinh đau đầu tính toán là thế, nhưng Quách Tĩnh lại đột ngột chuyển từ thủ sang công, trường ảnh Tiềm Long vật dụng bỗng loang loang đánh ra. Quách Tĩnh không có ý đả thương mấy lão già, thế nên anh ta chỉ nhắm vào binh khí của họ mà áp trường. Kình lực bá đạo chấn lui tất thảy 4 người ra sau, bị Quách Tĩnh đẩy lui làm đám người không mấy vui vẻ. Lão thư sinh vốn điềm đạm giờ lại là người cay cú nhất. Ông ta chân vừa chạm đất đã lập tức phát động một đợt tấn công mới. Thanh kiếm cứng ngắc trong tay của ông ta vung vẩy liên tục tạo ra sóng âm vô cùng nguy dị. Âm thanh phát ra từ chiêu này mang theo kình lực hùng hậu làm người nghe phải vang não nhức đầu. Hoàng Dung sau khi được trị thương thì thần kinh đã ổn định trở lại. Cô ta nhìn kiếm mà lão thư sinh đang sử thì lập tức đọc ra vanh vách: 6 trên, 6 dưới, phải trái cũng là 6 kiếm. Đây là chiêu Vân Nam Ai Thủ Sơn Tam Thập Lục kiếm nổi tiếng võ lâm. Lão thư sinh đúng là không làm mất mặt sư phụ. Chiêu kiếm này của ông ta đã cực kỳ thành thục, thế tới như thiên lôi hạ phàm tuyệt không đơn giản. Quách Tĩnh trước thế kiếm bá đạo này cũng tỏ ra gớm mặt không kém. Anh ta hai tay vận múa như mây đỡ trên cản dưới cực kỳ linh hoạt. Trưởng tâm sau bao ngày tu luyện đã đạt đến cảnh giới bất nhập đao thương. Tất cả các đường kiếm của lão thư sinh đều bị trưởng lực đẩy bạt ra hết. Lão tiểu phu đứng nhìn thế trận, ông ta biết kiếm của lão thư sinh lần này lại tiếp tục bại nữa rồi. Đúng là mang tiếng là đệ nhất kiếm giờ cũng chỉ là mấy chiêu ba vớ với tiểu tử này. Lão thư sinh đương nhiên là thất vọng và kinh ngạc, vì đã gần 40 chiêu xuất ra liên tục mà chẳng thể chạm vào áo của Quách Tĩnh, chứ đừng nói gì đến chuyện đả thương. Khi thế công tưởng chừng đã đi đến hồi kết thì lão thư sinh đột ngột biến chiêu. Ông ta vầy ngược cổ tay sử ra đệ Tam Thập Lục kiếm cực kỳ hung hiểm. Hiểm trước này làm Quách Tĩnh không thể ngờ tới, anh ta liền phản xạ theo bản năng, dùng ngón tay búng mạnh vào thân kiếm. Pha xử lý vô tình hữu ý này lại chính là đàn tử thần công. Kiếm của lão thư sinh bị đàn tử thần công đánh vào thì phát ra tiếng kêu lớn, còn thân kiếm thì rung lên bần bật, chấn lực cực mạnh làm hổ khẩu của lão thư sinh tê dại phải buông trường kiếm ra. Pha búng bì này của Quách Tĩnh đương nhiên ba lão già còn lại đều thấy tỏ một, bọn họ cực kỳ kinh hãi rú lên khi chứng kiến đàn tử thần công. Không chỉ có mấy lão già, mà cả Hoàng Dung khi thấy Quách Tĩnh sử ra chiêu này cũng cực kỳ kinh ngạc, vì nó chính là một chiêu gây bão tố cho khắp trốn giang hồ, nó gắn liền với uy danh của Đào Hoa đảo chủ Hoàng Dược Sư. Lão thư sinh lui ra 3 bước, ông ta vừa khen Quách Tĩnh vừa ngăn cản nói ba người kia dừng tay. Lão tiểu phu nghe chừng là người hiền lành nhất, ông ta cũng là vì đã có nói chuyện với Hoàng Dung nên cảm nhiễm tâm ý của hai người. Ông ta biết bọn họ thực không có ác ý. Lão thư sinh sau khi giao phong cũng biết Quách Tĩnh ra tay lưu tình, vì thế mà sự húm liều cũng đã nguội đi, lúc này mới chắp tay ra chiều cảm kích. Thực sự bọn vãn bối không có tí ác ý nào, vì thế nên sao có lý do để đấm đá các vị thúc thúc. Quách Tĩnh thấy mấy ông già dịu giọng thì rất mừng, còn Hoàng Dung thì vẫn không quên quăng mấy lời ngoa ngoắt. Nếu chúng tôi thực có tà tâm, thì đã truy kích luôn rồi thịt cả Nhất Đăng sư bá, chứ ai mà đứng lại lòng vòng làm chi. Cả 4 lão già nghe xong thì thấy đúng là chí phải, nhưng nghĩa vụ của họ là hộ pháp cho Đoàn Hoàng gia nên không thể không thử tới cùng. Lão tiểu phu lúc này mới quay sang bóc mẽ đồng đội. Chu tướng gia từ đầu đã biết hai người này là bằng hữu, lúc nãy xui anh em tôi lên, một là để mọi người tín phục, hai là vì muốn đánh đấm cho đã tay chân, có phải không? Chu thư sinh bị người ta lật bài thì mỉm cười tán đồng, còn lão ngư phu khi nghe đến đây biết bị sư huynh xúi giải thì tỏ ra bực tức, cả đám đang huyên thuyên thì có bước chân chạy nhanh tới. Người tới là tiểu tăng trong tự,
vừa tới nơi cậu ta liền truyền đạt thông tin. Sư phụ lệnh cho 4 vị sư huynh tiến khách gấp. Nghe Tiểu Tăng nói vậy, Quách Tĩnh liền nói: sư bá đang bị kẻ thù truy sát đến nơi, chúng tôi nào có thể biết mà còn bỏ đi để sướng thân mình. Tôi sẽ ở lại đây kề vai sát cánh bảo vệ sư bá cùng 4 sư thúc đây. 4 lão hộ pháp thấy Quách Tĩnh là người nhân nghĩa có trước có sau thì vui mừng lắm, nhưng Tiểu Tăng khi nghe xong thì liền nói tiếp: sư bá biết mọi người sẽ cãi lời, vì thế có dặn tới dặn lui rằng mỗi người đều có nhân có quả riêng, quả của ai thì người ấy ăn, những người khác đừng có nhiều chuyện mà chõ móm vào. Lời của Tiểu Tăng nói ra cũng chính là những lời mà Nhất Đăng đại sư thường dạy 4 người ngư tiểu canh độc, vì thế khi nghe xong thì bí xỉ hết thảy. Quách Tĩnh biết đám người hộ pháp sẽ không dám trái lời Đoàn Hoàng gia, vì thế anh ta sẽ tự đi nói với Đoàn Hoàng gia. Lão nông biết tính sư phụ mình cực bảo thủ, ông ta nhất định sẽ không chịu gặp hai người. Hoàng Dung nghe vậy liền chen ngang, cô ta nói rằng sư bá dù không chịu gặp nhưng tay không điếc, cô ta sẽ đi nói hộ dùm cho mấy người. Nói rồi Hoàng Dung kéo tay Quách Tĩnh đi, cả đám cứ thế rồng rắn đến trước thiền phòng của Nhất Đăng đại sư quậy phá. Hoàng Dung vừa đến cửa đã oang oang cái mồm: nếu sư bá không chịu cho bọn con ở lại, bọn con sẽ mai phục ở đường lên núi, quyết đánh đấm với kẻ đến đây một phen tơi bời. Hoàng Dung nói xong, Quách Tĩnh liền tung hứng theo ngay, như sợ chưa đủ áp phê. Hoàng Dung lại nói tiếp: cho dù đó có là lũ độc vật Âu Dương Phong, bọn con cũng quyết khô máu, cho dù không cản được lão thì cũng làm tiêu hao công lực. Còn xui xẻo bị lão đăng xuất thì cũng xem là đã báo ân cứu mạng của sư bá hồi nãy. Quách Tĩnh và Hoàng Dung đứng hóng không bao lâu thì cánh cửa thiền phòng đã mở, tăng nhân trong phòng ra mở cửa cho Quách Tĩnh và Hoàng Dung vào trong. Hai người tiến vào bên trong quỳ bái. Nhất Đăng đại sư lúc này đang tịnh thiền cùng bạn già Thiên Trúc, 4 lão ngư tiểu canh độc chỉ dám ngó nghiêng bên ngoài không dám vào. Trên bồ đoàn Nhất Đăng đại sư như cái xác trắng dã, thần sắc tiêu tụy này chứng tỏ quá trình vận khí trị thương chưa có mấy tác dụng. Sau một hồi thì Nhất Đăng đại sư mới mở mồm, ông ta nói cả 4 người đệ tử cùng vào nghe chuyện luôn khỏi phải hóng. Nghe Nhất Đăng đại sư cho phép 4 người liền nhẹ nhàng bước vào. Hoàng Dung đứng dậy thì chợt nhận ra có điều gì đó khá lạ. Thì ra trên tay của Đoàn Hoàng gia đang có cầm một cái vòng ngọc to đùng. Hoàng Dung thấy lạ, vì đã là kẻ tu hành thì đâu có được mang theo đồ quý bên mình. Lim dim hồi lâu Nhất Đăng đại sư mới thều thào nói: nhân quả ngày càng hiện rõ ra như thế này, nếu ta không nói rõ ra thì ai nấy cũng sẽ không có được yên lòng. Nhất Đăng từ từ mở mắt ra, nhưng ánh mắt đăm chiêu đó không phải là để nhìn những người bên dưới, nó là đang nhìn vào dĩ vãng xa xăm của những tháng năm trước đây. Nhất Đăng muốn nhân dịp này nói cho mọi người biết gốc rễ của vấn đề. Ông ta không muốn vì những chuyện tào lao ngày xưa của mình mà mọi người bị liên lụy mang khổ. Mọi chuyện bắt đầu là từ vụ Hoa Sơn luận kiếm. Trận đánh đó Toàn Chân giáo chủ là Vương Trùng Dương toàn thắng. Cửu Âm chân kinh nghiễm nhiên là được trao cho ông ta không ai bàn cãi. Chỉ có Tây độc Âu Dương Phong là ngoài mặt thì thuận nhưng lòng không cam. Quen biết từ Hoa Sơn, thế nên qua năm sau Vương Trùng Dương có lý do để đến thăm cố nhân ở nước Đại Lý. Nam đế từ sau trận thua ở Hoa Sơn thì rất a cay. Ông ta ngày đêm chuyên tâm luyện tuyệt kỹ Nhất Dương Chỉ, nhờ chăm chỉ nỗ lực không ngừng, tuyệt kỹ này đã được nâng lên một tầm cao mới. Đang lúc Nam đế tập luyện hăng say thì có nô bộc chạy lon ton vào võ trường, vừa đến hắn vội quỳ xuống truyền đạt thông tin. Khởi bẩm hoàng gia, hoàng hậu đã 3 ngày 3 đêm nhớ mong hoàng gia ở hậu cung. Hoàng hậu sợ hoàng gia cố quá thành quá cố, nên bảo nô tài đến nhắc nhở hoàng gia nghỉ ngơi. Bị người ta phá đám lúc đang luyện công làm Nam đế nổi cáu. Nói ẩu, luyện võ là hoạt động thể dục thể thao, nó giúp tráng thân hộ thì cớ sao lại bảo nguy hiểm tính mạng. Người mau xéo về nói hoàng hậu đừng có lèm bèm, và cũng đừng phái người đến đây quấy ta nữa. Tên nô tài nào dám nói thêm vội vã chẩu gấp, nhưng bên trong võ trường không chỉ có Nam đế. Quý phi, người ngày nào cũng mò đến đây ngắm trộm, đó không phải là cách gì hay ho, sao không sổ thẳng sang bên đó với hoàng gia, cần gì phải lấp ló ngày ngày cho khổ xác. Hai người đang lấp ló rình mò đó là Lưu Quý phi và nô tỳ của cô ta, tưởng chủ nhân vì thiếu dương khí nên ngày nào cũng đến đây rình rập, nên nô tỳ này tỏ ra lo lắng, nhưng Quý phi trả lời là không phải, cô ta đến đây là vì thích xem hoàng gia múa may luyện võ. Ánh mắt của Lưu Quý phi khi thấy chủ tớ Nam đế luyện võ thì sáng rực như đèn pha, cô ta thích thú hào hứng xem không chớp mắt. Tỷ nữ đi theo lúc này mới hiểu ra chuyện, nhưng nếu chỉ xem khơi khơi như vậy thì đương nhiên là không có đã. Quý phi nghe thấy có lý liền nảy ra ngu ý nhờ Nam đế chỉ điểm. Nam đế tập tành một lúc thì dừng lại để thở, nhân cơ hội đó Lưu Quý phi liền mạnh dạn tiến tới, sau màn chào hỏi cô ta đi thẳng vào vấn đề luôn. Thần thiếp to gan đến đây là có lời muốn thỉnh cầu, chẳng là thần thiếp rất thích võ vẽ, rất mong hoàng gia chỉ trò cho vài chiêu để cường thân hộ thể, về sau còn có tí dưỡng già. Đương nhiên chuyện vớ vẩn này thì Đoàn hoàng gia không có đồng ý,
Ông ta lập tức nói lời nặng nhẹ với quý phi. Bị mắng quý phi liền xa sầm nét mặt, cô ta nói là chỉ muốn học vài chiêu ba vơ múa may, còn đao thương máu me thì không cần tới, chuyện học võ cũng chỉ là để cho săn da chắc thịt. Thấy mỹ nhân có ý không vui, nam đế bảo cô ta cần khỏe chỗ nào thì cứ gọi thái y tới thăm khám, chứ tập tành làm gì cho nhiễu sự ra. Lưu quý phi bị nam đế nhất mực cự tuyệt thì liền giở một trong ba tuyệt kỹ đàn bà, cô ta thể hiện gương mặt thê lương, rồi khóc lóc nỉ non than thân trách phận. Thần thiếp đúng là ngu muội không ai bằng, chỉ vì thích những thứ ba lăng nhăng này mà làm hoàng gia phải bực mình lo lắng. Thấy bé yêu khóc lóc, nam đế vội đứng dậy dỗ ngọt, không bước qua được ải nước mắt đàn bà, nam đế đành hứa lèo sẽ dạy võ cho cô ta thỏa chí. Được chồng già hứa cho học võ, Lưu quý phi sung sướng tươi cười rạng rỡ lên ngay. Từ đó nam đế thường hay mở lớp dạy võ cho các cung tần mỹ nữ, ông ta lúc đó cũng chỉ nghĩ đơn giản là làm vậy để mọi người thay đổi không khí cho vui. Trong số vô vàn mỹ nữ đó, đương nhiên Lưu quý phi là người ham hố luyện tập hăng say nhất, thế nên chiêu số được nam đế dạy dù hời hợt vẫn có thể thành thạo. Nhưng những chiêu số mà nam đế dạy chủ yếu là tự vệ độc đấu, còn khi bị đánh hội đồng thì quý phi nhanh chóng bị đánh nằm sàn. Không cam tâm, thế nên cứ mỗi khi có dịp là quý phi lại hỏi han nam đế đủ thứ trên đời. Một hôm khi hai người đang nói chuyện thì có tin báo nhà có khách. Khởi bẩm hoàng gia, có giáo chủ toàn chân giáo là Vương Trùng Dương cùng sư đệ là Chu đạo nhân xin cầu kiến, bọn họ đang đợi hoàng gia ở bên ngoài. Vừa nghe có cố nhân đến chơi, nam đế liền cười tươi tỏ ra mừng rỡ. Ông ta lập tức đứng dậy ra đón bạn, bỏ mặc Lưu quý phi ú ớ hỏi với theo, thấy nam đế sốt sắng với người ngoài hơn gái đẹp, quý phi quay sang hỏi tên nô tài về lai lịch kẻ đến. Tên nô tài nghe chủ nhân hỏi thì không dám giấu, hắn vanh vách nói về vị khách kia. Người tới tìm hoàng gia là Vương Trùng Dương, nghe nói ông ta là cao nhân võ học, người này được hoàng gia rất kính trọng, thế nên hoàng gia mới vội vã đi tiếp như thế. Nghe thấy có cao thủ tới làm Lưu quý phi rất thích thú, cô ta hỏi những vị khách này sẽ ở lại bao lâu, tên nô bộc cho cô ta biết rằng những người này sẽ ăn bám ở đây khá lâu, vì còn giao lưu chiêu số. Nghe chuyện sẽ có đánh đấm làm Lưu quý phi thích hơn cả phấn son, cô ta thầm nghĩ sẽ rình rập học lỏm được nhiều hơn so với mấy thứ vớ vẩn mà nam đế đã dạy. Ở bên ngoài đúng là đang có hai người ngồi đợi, một là Vương Trùng Dương còn người kia là Chu Bá Thông, người anh em thác lôi của Quách Tĩnh sau này. Chu Bá Thông tới hoàng cung đại lý thấy cảnh tượng uy nghi hùng vĩ thì rất thích, ông ta ngứa chân muốn đi xem để học hỏi mở rộng nhãn quan. Vương Trùng Dương đương nhiên biết Chu Bá Thông nghịch ngợm, thế nên vội lên tiếng đe nẹt bắt ông ta ở yên không đi lung tung gây họa. Bị sư huynh ngăn cản làm Chu Bá Thông cụt hứng, ông ta trách Vương Trùng Dương mang theo mình đi chơi mà như đi giam lòng. Vương Trùng Dương nghe vậy thì chán chẳng buồn nói. Hai sư huynh đệ đang lời qua tiếng lại thì nam đế đã nhanh chân đi vào. Vương Trùng Dương dù trên giang hồ là bạn hữu với nam đế, nhưng trong hoàng thất thì đương nhiên phải giữ lễ nghi. Biết nam đế đã nghe những lời không hay mà Chu Bá Thông nói ra, ông ta vội rào trước đón sau nam đế. Vương Trùng Dương tính quỳ xuống thì nam đế vội đỡ lại ngay, ông ta còn dùng những lời hào sảng giang hồ trợ búa để trấn an Vương Trùng Dương. Thấy nam đế không phải hạng trẻ con chấp nhất, lúc này Vương Trùng Dương mới xin đi thẳng vào vấn đề. Nam đế vốn biết Vương Trùng Dương là hạng quân tử tàu nên mời ông ta ngồi xuống đàm đạo luôn. Chu Bá Thông thì bản tính tinh nghịch, ông ta cứ đi tới đi lui, tay chân thì tay máy không dứt. Vương Trùng Dương thấy ngứa mắt liền đuổi Chu Bá Thông đi chỗ khác. Bị sư huynh đuổi, Chu Bá Thông liền ôm cái lục bình không chịu đi. Ông ta nói ở đây không có ai chơi, chẳng thà ở lại quấy quả còn được nghe chửi cho bớt chán. Vương Trùng Dương đang không biết phải làm sao với thằng em dại này, thì nam đế liền gỡ rối cho ông ta. Chu huynh đã đến đây mà còn sợ chán ư? Để ta sai người dẫn Chu huynh đến Ngự Hoa Viên tham quan, ở đó có đủ thứ trên đời, Chu huynh xem cả tháng có khi còn chưa hết đó. Nghe nam đế quảng cáo quá cuốn làm Chu Bá Thông không thể cưỡng lại, ông ta nhảy nhót mừng rỡ đòi được dẫn đi ngay. Thái giám nghe gọi liền tới bế Chu Bá Thông đi, trả lại cho hai anh già không gian yên tĩnh. Khi chỉ còn có hai người, nam đế tỏ ra tò mò muốn biết lý do Vương Trùng Dương mò đến. Vương Trùng Dương liền đứng dậy hai tay chắp trước. Đoàn hoàng gia, không cần vòng vo cho dài, bần đạo lần này đến đây là mạo muội kính xin hoàng gia truyền cho thần công Nhất Dương Chỉ. Lời này của Vương Trùng Dương vừa phun ra thì nam đế lập tức chau mày, vì cái chuyện một kẻ vô địch thiên hạ như Vương Trùng Dương giờ lại đi xin làm đệ tử người ta là chuyện cực kỳ hoang đường. Thấy nam đế im im không nói, Vương Trùng Dương liền bồi tiếp. Võ học thế gian vốn như giếng sâu không thấy đáy, bần đạo đây cực kỳ ngưỡng mộ món Nhất Dương Chỉ của đoàn hoàng gia. Sau buổi đàn đúng ở Hoa Sơn đó, bần đạo vì nhung nhớ nó mà đêm không ăn ngày không ngủ được,
nay mạo muội mò mặt tới đây kính xin hoàng gia ban giáo chỉ điểm cho. Vương Trùng Dương khẩn khoản văn này làm Nam Đế rơi vào tình thế khó, ông ta nhất thời chẳng biết ăn nói như nào cho phải. Hai con hạc đang ngơ ngẩn thả dáng, thì bỗng đâu bị hòn đá lạc ném trúng đầu. Người ném đá trêu nghẹo bọn chúng không ai khác mà chính là Chu Bá Thông. Thấy vị khách này tăng động, tên thái giám hoảng hồn chạy tới ngăn cản. Thì ra Chu Bá Thông chẳng có hứng thú gì với hoa lá, duy chỉ có chim muông là làm được mùi nhậu. Ông ta đang tính làm tí lòng chim xào mướp hương, còn cổ cánh nướng tí muối ớt thì bị cản lại làm cho mất hứng. Thái giám biết ý liền mời Chu Bá Thông sang lối khác lên thuyền nhâm nhi ngắm cảnh. Chu Bá Thông bị ngăn cấm thì bực tức nhưng cũng đành đi theo. Được một đoạn tên thái giám hỏi Chu Bá Thông muốn chén món gì để kêu nhà bếp, nhưng giờ vừa quay lại thì hắn không khỏi hốt hoảng, vì Chu Bá Thông nhà ta đã biến đi đâu mất tự lúc nào rồi. Tên thái giám hoảng hồn kêu réo rồi chạy đi tìm, nhưng đây chỉ là chiêu dụ gà leo cầu thang của Chu Bá Thông. Ông ta là vì không muốn có người lẹo đẽo đi theo nên mới cắt đuôi của tên thái giám, không còn ai cấm cản Chu Bá Thông cứ thế tung vó tiêu dao. Đang lon ton chợt Chu Bá Thông nghe có tiếng người đánh đấm, tính hiếu kỳ chảy đầy trong huyết quản nên Chu Bá Thông liền phóng đi xem ngay. Chỉ với một cái nhún người ông ta đã ở trên tường nhìn vào bên trong, nhưng chỉ thoáng chốc Chu Bá Thông đã thấy chán ngay. Lý do ông ta mau chán là vì bên trong sân không phải là cao nhân tỷ võ, mà lại là một đám đàn bà con gái đang múa may mấy thế võ mèo cào. Chợt có một tiếng hét lớn làm Chu Bá Thông giật mình, đưa mắt nhìn sang thì Chu Bá Thông không thể ngưng nhìn, vì cô nương đó ra đòn vừa uy vừa mãnh, mà mỹ hình còn như phụng hoàng ấp trứng khiến ai cũng si mê, chỉ với một chiêu cô ta đã quật ngã hai phi tử xuống sân. To be continued.